Thank you, Diamond Tao. Thank you, MC. Hi, good evening, all my TQG sister and brother in Vietnam. How is everyone? I can see everyone respectively comment in the chat. Although I can't really understand, but I can feel the excitement in our TQG Vietnam sister and brother. So I'm very excited today because I get to share with all of you. Oh, I need to pause, right? To let the translator to translate, right? Yes, yes, for sure. Xin chào tất cả các anh chị, xin chào tất cả các anh chị trong hệ thống TQG Việt Nam. Hôm nay tôi rất là vui và vinh dự để được đến đây chia sẻ cùng các anh chị. Tôi nhận thấy có được rất là nhiều những cái lời chia sẻ và cũng như là những cái lời chào mừng ở trong hộp chat box. Tuy là tôi không có thực sự hiểu rõ cái ngôn ngữ của Việt Nam nhưng mà tôi cảm nhận được cái sự hào hứng và phấn khởi của các anh chị thông qua những cái tin nhắn trong hộp chat box. Yes, I'm done. Thank you, our translator. Very sweet and gentle voice. Thank you. Oh, you didn't translate this. Okay. Actually, this is my second sharing after become EDC. Yesterday, 1 week after the announcement by Amway, yesterday I did my first sharing in our TQG KL Monday PACE meeting. And today is my second major sharing as EDC. Dạ, đây là buổi có thể đây được coi là một buổi chia sẻ lần thứ hai ở một cái cương vị EDC. Thì ngay sau khi mà được Amway thông báo cái cái danh hiệu là EDC thì tôi đã có một cái buổi chia sẻ trước đó ở Malaysia và đây là cái buổi thứ hai tôi chia sẻ với lại TQG Việt Nam ở một cương vị mới. And hopefully one day I can meet all of you face to face. And I just realized I haven't been to Vietnam, although it's not far from Malaysia. Dạ, và tôi rất mong là sẽ có một ngày nào đó sẽ được gặp trực tiếp các anh chị. Thú thật là tôi chưa bao giờ đến Việt Nam bao giờ, mặc dù là ở Việt Nam và Malaysia rất là gần với nhau. And for tonight's sharing, because it's to speak to our Vietnamese friends, I choose this dress because this dress, whenever I wear this dress, everyone asking me, are you wearing a Vietnamese costume? I Google online, then I realized it doesn't look like Vietnamese costume. Maybe you cannot see properly. I will share screen to let you see the dress I'm wearing now. Okay. Yeah. Vì tôi biết hôm nay là chia sẻ với các anh chị ở Việt Nam cho nên là tôi cũng mong muốn và cố tình mặc một cái bộ đồ mặc một cái bộ đầm nó na ná giống như là cái bộ trang phục truyền thống của Việt Nam, nhưng mà có một số người bạn nói với tôi là nó cũng không có giống lắm, cho nên là tôi chia sẻ hình ảnh của tôi lên đây để cho các anh chị thấy được nguyên bộ đầm nó hơi look like Vietnamese custom. So when I Google, I found it doesn't look like Vietnamese costume. So how come everyone say it looks like Vietnamese costume? So I figure out maybe because in a lot of people's impression, Vietnam is a beautiful country with beautiful people. And I was told there is no obesity problem in Vietnam. Thực ra thì tôi có nhiều người bảo là tôi thì thấy không giống, nhưng mà có nhiều người là bảo là thấy giống, cho nên là tôi có lên Google tôi search thì tôi mới thấy là thật ra là Việt Nam là một đất nước rất là xinh đẹp và con người Việt Nam cũng rất là xinh đẹp và hiếu khách, cho nên là cho dù không có giống cái bộ quần áo của Việt Nam cho lắm, cho nên các anh chị cũng có thể bỏ qua. Dạ. So I'm looking forward to meet all of you one day in this land of ascending dragon, a land of opportunities. Dạ, và tôi rất là mong muốn sẽ được gặp các anh chị trong một khoảng thời gian sắp tới gần nhất. So, and I would like to say extend my congratulations to our new diamond from TQG Vietnam, Diamond Tao and Diamond Wu. I'm so happy for all of you. Dạ, và tôi cũng muốn gửi lời chúc mừng đến anh Vũ và chị Đào, Diamond mới của TQG Việt Nam. Tôi cảm thấy rất là vui và hạnh phúc khi mà các anh chị đạt được danh hiệu mới này. And hopefully, when I get a chance to go to Vietnam, we will see more and more new diamonds from TQG Vietnam. Dạ, và tôi cũng rất là hy vọng khi mà mình có dịp gặp nhau ở Việt Nam thì tôi cũng sẽ nhìn thấy được thêm nhiều diamond mới nữa ở TQG Việt Nam.
And to start my sharing today, this is a topic I'm going to share with all of you. I would like to encourage all of you dare to live, dare to dream, and dare to live out your life. Và đây là cái và đây là cái topic mà tôi muốn chia sẻ với các anh chị ngày hôm nay, xoay quanh cái chủ đề là hãy dám mơ ước và hãy sống hết cho cái cuộc sống của mình. And before I start, I must there are many persons that I'm really grateful to. I want to thank all of them. Firstly, my gratitude to my upline mentor, EDC then, but now Double Diamond, Kikokju and Wong Mi-san, because of them showing me the true value of this business and their wisdom and guidance along the journey. Và trước khi tôi chia sẻ cái bài thuyết trình của mình thì tôi cũng rất là muốn gửi lời cảm ơn chân thành và sâu sắc đến cái người tuyến trên cũng như là mentor của tôi là EDC Ki Kok-ju và Won Mi-san. Thì hiện nay hai người này đã trở thành Double Diamond rồi, và đây là cái người mà dẫn dắt cho tôi thấy được những cái giá trị của các công việc kinh doanh này, cũng như là hướng dẫn tôi trên những cái bước đường trong cái chặng đường làm kinh doanh Amway. And of course, all the uplines in my LOS, as you can see on the screen, all my uplines, especially our TQG founder, FC Celia, and lead Dr. Wong. Because of them founding TQG system, I can be a diamond in 3 years' time. So TQG is a diamond powerhouse. Và song song đó thì cũng có rất nhiều các upline, các sponsor trong hệ thống iOS của TQG, và đặc biệt là cái người đã sáng lập ra TQG là Dr. Won và Celia Kho, là cái người mà đã tìm ra được cái công thức cũng như là cái hệ thống TQG. Đó chính là một cái ngôi nhà kim cương để mà cho chúng ta có thể thực hiện hóa cái giấc mơ của mình. And as you can see from the video just now, I'm from a very humble family where my parents working hard and struggling to make both ends meet. Thì như trong hình ảnh của các bạn đã thấy, là như trước đó trong video tôi có đề cập là tôi sinh ra trong một cái gia đình cũng không có được khá giả lắm, có thể gọi là khó khăn, và ba mẹ của tôi rất là kiểu như cũng rất là phải làm việc rất là cực để có thể kiếm ăn qua bữa. However, I'm proud to say that I did very well in my academic at all levels, and from school time to university to become a qualified lawyer, and also to be a public figure as a newscaster. My life was full with excitement even before I was 30 years old. Chính vì hiểu được cái sự khó khăn của ba mẹ mình cho nên tôi rất là nỗ lực trong cái việc học của mình trong khoảng thời gian học, và chính vì vậy tôi đã cố gắng để trở thành tốt nghiệp trở thành luật sư, và sau đó là trở thành phát thanh viên của một đài truyền hình, và công việc và từ sau đó trở đi là tôi đã cảm nhận được một cái cuộc sống của tôi nó nhiều màu sắc hơn. However, after my 30 years old birthday, I started wondering how to make my life to continue to be meaningful and excited for the rest of my time. Tuy nhiên thì mặc dù tôi đã đạt được những cái thành tựu trước đó, nhưng mà khi mà đến cái năm sinh nhật năm 30 tuổi của tôi thì tôi bắt đầu suy nghĩ là bây giờ làm sao mình làm cái gì để mình có thể có được một cái cuộc sống nó tươi vui và nó có ý nghĩa sau đó, từ đó trở về sau. So I told myself, no matter I'm single or married, I want to remain alive with full purpose and wonder. Và tôi tự nói với bản thân mình là cho dù tôi có kết hôn hay là tôi sống độc thân thì tôi lúc nào tôi cũng muốn duy trì một cái cuộc sống của tôi lúc nào nó cũng đầy những cái màu sắc và những cái sự tuyệt vời. So when I find out or learn Amway business marketing plan from my upline, immediately I realized that a wonderful life does not happen naturally. Và khi mà tôi bắt đầu nghiên cứu cái kế hoạch marketing của Amway Plan thì tôi chợt nhận ra rằng là cái sự tuyệt vời trong cuộc sống nó không phải tự nhiên mà nó có. I realized a wonderful life needs to be planned properly. It needs to be pre-planned.
Yeah, và để đạt được một cái cuộc sống để đạt được một cái mục tiêu trong cuộc sống tuyệt vời hơn thì chúng ta cần phải có những cái sự chuẩn bị trước đó. And most importantly, time and financial freedom can let us live an extraordinary life. Yeah, và một cái công thức mà các bạn nhớ là tài chính cộng với lại sự tự do về thời gian, đó chính là một cái cuộc sống mà ai cũng muốn đạt được. And I would like to share what does it means to me an extraordinary life. Dạ, và tôi muốn chia sẻ hơn điều này có ý nghĩa gì đối với tôi và các extraordinary life là một cái cuộc sống vượt bậc hơn, nó có ý nghĩa như thế nào đối với tôi. So as I'm a single diamond, I will start to talk about being single first. Being single first, single. Dạ, So dạ. as a single person, Dạ. many people, they like to be single because Yes. they think life of being single is filled with freedom. Yeah. Okay. Dạ, tôi sẽ bắt đầu xuất phát điểm từ cái việc suy nghĩ của một người độc thân trước nha các anh chị. Thì một người độc thân họ sẽ cho rằng độc thân có nghĩa là họ sẽ được tự do về mặt thời gian. But to be honest, being single doesn't mean you have a lot of freedom. Nhưng mà thành thật mà nói thì khi mà bạn độc thân, điều đó không có nghĩa là bạn có sự tự do. Try to imagine if your life is just revolving around three doors: the door of your house, the door of your car, and the door of your workplace. If your life just revolving between these three doors, I don't see you will have a lot of freedom or a lot of excitement in life. Hãy thử tưởng tượng nha, tại sao tôi lại nói như vậy? Hãy thử tưởng tượng lúc nào cái cuộc sống của chúng ta nó luôn vây quanh bởi ba cái cánh cửa. Cánh cửa thứ nhất là về nhà cửa, cánh cửa thứ hai là về xe cộ và cánh cửa thứ ba là về công việc. Và nếu mà chúng ta cứ bị xoay quanh bởi ba cái cánh cửa như vậy thì điều đó có nghĩa là chúng ta không được tự do. For me, an extraordinary freedom or life should be you are free to meet anyone you want, you are free to go anywhere you want, and you are free to do anything you want. I try to repeat again. Yeah. I hear you well. I hear you well. I understand you well. Và đối với tôi á, cái việc mà một cái cuộc sống nó khác biệt hơn, nó vượt bậc hơn, nó sẽ nằm ở cái chỗ freedom, tự do, có nghĩa là được tự do về mặt thời gian, mình muốn gặp ai thì gặp, mình muốn đi đâu thì mình đi và mình có thể làm được bất kỳ những cái gì mà mình muốn. Yes. And you realize a lot of people, they are not trapped, but they are not free. Và mình sẽ nhận ra được một điều như thế này là các bạn, thật ra là mình không có bị nhốt ở trong lòng, nhưng mà thật ra là mình không có được tự do. So to me, a wonderful single life should be I don't have to check in and out for work. I can do whatever I want. I can go wherever I want. I don't have to apply for leave. I don't have to arrange for babysitting. I don't need to obtain approval from my husband. Và đối với định nghĩa của tôi về cái cuộc sống độc thân á, nó có nghĩa là không cần phải check in check out đúng giờ, cũng không cần phải xin phép chồng đi đâu, cũng không phải là cái việc mình sẽ ngồi đó mình chăm con suốt cả ngày, thì cái định nghĩa về độc thân của tôi nó sẽ là như vậy. To me, a wonderful single life include I want to explore the world. I want to travel around the world. Và thêm nữa, đối với cô, định nghĩa độc thân của cô còn có nghĩa là sẽ được tự do và đi khám phá thế giới. So when you are not free, you are not financially free, and you don't have time freedom, you are trapped in your work. You either have no money or you either have no time to travel. Và nếu như mà thực sự mình không có được tự do, có nghĩa là mình sẽ không có tự do về tài chính và cũng không có tự do về thời gian, thì điều đó có nghĩa là mình sẽ không được khám phá thế giới. So I want all of you to try to think about this. Do you also want to travel around the world? If you want, can you comment one in number? I mean one, 2, 3, 1 in the chat.
Các anh chị nếu mà có cùng cái suy nghĩ của cô Ly thì gõ vào trong chat box cái số 1 có nghĩa là mình muốn tự do để mà đi khám phá thế giới. So if you would like to travel around the world, have you thought of how to realize your dream? If you are limited by annual leave, you're limited by the money. How to realize this dream? Chung với mày là còn miếng đất gì rồi cái miếng kia bán đi hoài. Sorry, a little bit noisy. I can hear you well. Can you repeat it again? Oh, I mean, Yeah. if you also want to travel around the world, Yes. you comment 1. Yeah. The number 1 in the chat. Yeah. Oh, Already. Yeah, they already. Yes. The second part is, so if you also want to travel around the world, but when you have limited annual leave and you have limited money, how to realize, achieve this dream? Dạ, nếu thực sự ở đây các anh chị đều muốn đi du lịch khắp thế giới nhưng mà mình lại bị giới hạn bởi những cái ngày nghỉ phép hay là bị giới hạn bởi những về tài chính hoặc là công việc khác thì làm sao mình có thể đi du lịch được thế giới à? Some people might have time, but they don't have money. But for me, when I was a lawyer, I have money to travel, but I don't have time to travel. Có một số người, nhiều người thì họ sẽ có thời gian nhưng mà họ sẽ không có tiền. Cũng giống như tôi là ngày xưa khi mà tôi là một luật sư á, thì tôi đi travel, đi du lịch rất là nhiều nhưng mà chỉ là đi du lịch công tác thôi chứ còn thực sự ra là tôi không có thời gian. Thank God, things changed after I started to build my Amway business. Yeah, và rất cảm ơn trời Phật là mọi thứ đã thay đổi khi mà tôi bắt đầu tham gia kinh doanh Amway. After I took 3 years to achieve my diamond, I have been touring around the world with Amway. Yeah, và sau 3 năm khi mà tôi làm kinh doanh Amway, thì tôi đã có cơ hội đi du lịch khắp thế giới cùng Amway. In July 2027, it was my first free trip with Amway. Yeah, và vào tháng 7 năm 2017 đó là cái chuyến đi du lịch đầu tiên của tôi với Amway. I was brought to Mediterranean cruise, visiting 8 cities. Sorry, where did you visit? Sorry. Mediterranean cruise. Cô ấy được tham gia cái chuyến đi du thuyền và tham quan 8 thành phố. And travel to 8 cities. You can see the name of the cities on the picture and the country. Yeah, và các bạn có thể thấy là 8 đất nước, 8 thành phố cô đã đi qua trong suốt hành trình đi du lịch cùng Amway. Yes, and 5 months later, I was invited again by Amway to visit Hawaii. Yeah, và 5 tháng sau, cô ấy lại được Amway mời để tham dự một chuyến du lịch ở Hawaii. And visit the historical site of Second War, Pearl Harbor. Và đây là cái địa điểm rất là nổi tiếng ở Hawaii, Trân Châu Cảng. Yeah. And the most unforgettable trip was the trip to South America in April 2018. It was my third free trip from Amway. Yeah, và cái điều mà đáng nhớ nhất trong cái chuyến này là tôi đã trải qua rất là nhiều những cái chuyến du lịch của Amway và tất cả mọi cái chuyến du lịch này đều được Amway tài trợ. Actually, I have been looking forward to go to South America, but it was very far and very expensive. Yeah. Thank God, because of Amway, I get to travel to South America, which is Argentina and Brazil. Yeah. Và thật ra là trong cái quá trình mà tôi làm, tôi luôn có một cái ước mơ là sẽ đi ở Nam Mỹ, nhưng mà đi Nam Mỹ thì nó sẽ rất là xa và cũng như là có nhiều tiền. Nhưng mà may mắn là khi mà tôi làm Amway thì tôi cũng đã được có một cái chuyến đi du lịch ở Nam Mỹ, đi tham quan đất nước Argentina. And you know how long it takes us to fly? It's 60 hours for the round trip, including the transit. Yeah. Và bạn có biết là tổng thời gian mà có thể đến Nam Mỹ là khoảng thời gian bao lâu không? Tổng cộng là 60 giờ. 60 giờ bay. 60 hours alone on the flight and the transit. Imagine if you need to apply leave, 3 days already gone.
Yeah. Và 60 giờ bay này là bao gồm giờ bay và cũng như là transit ở tất cả các thành phố, thì bạn hãy cứ tưởng tượng là với cái 60 giờ bay này nó sẽ tương đương với lại 3 ngày phép của mình. And the photo on the right, you see the gentleman, the handsome gentleman. He's not my boyfriend, not my husband. He is Argentina is famous for tango. So Yeah. he's a tango dancer. And Yeah. em pay for the tips so that he take photo with us. Yeah. Và như các bạn thấy là cái bức hình ở bên tay phải thì tôi chụp với một người đàn ông, thì anh này không phải là bạn trai cũng như là chồng tôi, mà anh này là một cái vũ công dancer nhảy điệu tango. Thì tango là một cái vũ điệu rất là nổi tiếng ở Argentina, và để có được một cái bức hình như thế này thì Amway chính là cái công ty mà đã chi trả hết tất cả những cái chi phí để mà chúng tôi có được những cái bức ảnh như thế này. And in fact, Amway booked the whole restaurant just for Diamond and above for Malaysia Amway. Yeah. Thật ra thì Amway đã book riêng một cái khu vực chỉ để dành riêng cho Diamond và những cái cấp cao hơn. And other than Argentina, in that trip, we also traveled to Brazil. Sau Argentina là đến Brazil. And in Brazil, these are the places that we visit. This is the 7 wonders of nature, Iguazu Falls. Yeah, đây là một trong những cái 7 kỳ quan của thế giới, tháp Iguazu. And this is the 7 wonders of world, Christ Redeemer. Và đây cũng là một trong những cái kỳ quan khác của thế giới, không biết tên gì. And again, in the same year, because Diamond, we have 2 trips a year. So in the same year, we travel to Hokkaido and Tokyo. Yeah, và trong cùng một năm đó thì như các anh chị biết là đã ở hãng Diamond thì chúng tôi luôn luôn có 2 cái chuyến đi du lịch trong cùng một năm. Thì trong năm đó, sau cái chuyến đi Brazil xong thì chúng tôi đến tham quan Hokkaido ở Nhật. And this trip is indeed a very meaningful trip because we are given opportunity to bring along our family members. Yeah. Và đây là một cái chuyến du lịch tưởng thưởng rất là đáng nhớ đối với tôi, là bởi vì tôi được đem theo gia đình của mình để đi cùng. And my father and his partner enjoyed the trip to the fullest. Dạ, và gia đình của tôi đã tận hưởng cái chuyến du lịch này một cách rất là trọn vẹn. Actually, we always spend money for my father to travel, but he liked this Amway trip the most. Bình thường thì tôi cũng có cho tôi ba của tôi tiền để mà đi du lịch, nhưng mà trong tất cả các chuyến đi du lịch thì ba của tôi thích cái chuyến đi du lịch này nhất. Because other than good food, beautiful scenery, and a lot of fun snow activity, he feel happy because his daughter is a diamond. Yeah. Bên cạnh những cái việc ví dụ như là thức ăn của Nhật thì rất là ngon, hoặc là đi rất là vui, hoặc là lần đầu tiên được thấy tuyết, nhưng mà cái điều làm cho ông vui sướng nhất là ông thấy con mình là một diamond của Amway. I feel very happy because, as you know from the video, it's not easy for my father to bring up 7 siblings of us. So when I brought him to this trip, I'm happy that he can feel the glory of her daughter's success. Yeah. Như các bạn thấy trong cái bức hình này nè, rất là khó để cho nguyên một cái gia đình 7 người, 7 anh chị em của chúng tôi có thể đi du lịch cùng nhau. Nhưng mà với Amway thì tôi đã thực hiện được cái giấc mơ đó, và cái điều đáng tự hào hơn là ông cảm thấy được, ông cảm nhận được cái thành quả, cái sự hào quang của cô con gái mình. A lot of business can make money, but not all business will put our family as part of our glory. Yeah. Tất cả những cái business, tất cả những cái công việc kinh doanh của mình á, mình có thể đem có rất là nhiều tiền, nhưng mà không có bất kỳ một cái công việc kinh doanh nào mà có thể giúp cho một cái gia đình có thể được tận hưởng cũng như là được hưởng thụ chung trên một cái thành quả của một người làm ra. So this is very unique about Amway business because family is one of the fundamental value in Amway business. So if you love your family, this is a place where you can reward your family not only with money but the glory.
Yeah. Đây là một cái điểm rất là độc đáo trong công việc kinh doanh của Amway, bởi vì với Amway á, gia đình là một cái nền tảng đầu tiên và có giá trị nhất trong Amway. Thì nếu như mà các anh chị ở đây ai mà thương yêu gia đình thì đây là một cái công việc kinh doanh hoàn toàn phù hợp. So after this trip, he kept telling people, Amway is very good. And he kept asking me when to move up again. And thank God I didn't disappoint him. I did a double jump just last fiscal year. Yeah, congratulations. Thì sau cái chuyến du lịch này á, thì cha của cô Ly rất là vui và lúc nào cũng đi khoe với mọi người là Amway tốt lắm, và luôn miệng cứ hỏi cô là vậy thì khi nào mà cô sẽ được thăng hạng nữa, lên pin nữa. Và cảm ơn là cô đã không có làm cho cha cô thất vọng, và cô vừa rồi đã có 2 lần thăng pin trong năm vừa rồi. And back to the travel, the last trip I went with Amway before COVID lockdown is A60 Las Vegas. Yeah. Và quay trở lại những cái chuyến du lịch của cô cùng với Amway ha, thì đây là cái chuyến du lịch cuối cùng của cô với Amway trước khi mà đại dịch Covid diễn ra, là ở Las Vegas ở Mỹ. And this is a very significant trip because you get to meet all diamonds and above from all over the world from Amway. Yeah, và đây là một cái trip rất là thú vị, là bởi vì bạn sẽ được gặp hết tất cả các diamond của Amway trên toàn thế giới. And when you see your name appear on the screen of A60, no words can describe how it feels. So I hope all of you can make it to A70 to be a diamond at least by A70 and to feel it yourself. Yeah, và khi mà các anh chị ông biết không, cái cảm giác mà khi mà mình nhìn thấy cái chữ A60, A60 thì cái cảm giác của mình cùng với lại cái tên đó nó rất là thú vị, và rất mong là các anh chị đến một ngày nào đó khi mà cũng được lên Diamond sẽ thấy là các A đó sẽ được tăng dần từ A60 lên A70 hay A80. Yeah. And the best of all is all these trips are free and we are having 5 to 6 star treatment as diamond. Yeah, và các anh chị cũng đã biết là tất cả các chuyến du lịch của Amway đều là free. So what I showed you just now was only trips that I went with Amway. I haven't included the trip that I went by myself. So sorry, can you repeat it again? Sorry. What I showed to you just now were only trips that I went with Amway. I haven't included the trip that I went by myself. Tất cả những cái chuyến du lịch mà cô mới vừa chia sẻ với các anh chị là tất cả những cái chuyến mà cô đã đi cùng Amway, đó là chưa tính những cái chuyến mà cô đã từng đi một mình trước đó. Yeah. So my first dream come true where I get to travel around the world, not only free trip with Amway, but also my own trip. Yeah. Và cái ước mơ đầu tiên của cô đã thành sự thật, là cái ước mơ mà được đi du lịch khắp thế giới, và cô không chỉ đi du lịch cùng với Amway mà cô có thể tự một mình cô đi du lịch. And after COVID pandemic, there are few more trips in queue. Và sau đó sau cái đại dịch Covid thì sau đó cô có một vài chuyến đi du lịch nữa. And include Alaska cruise, Northern Light, Istanbul, and Santorini. Và các chuyến du lịch như các anh chị đã biết là Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ, rồi Santorini, rồi mấy cái chuyến trước đó quên mất tiêu rồi. Mấy anh chị nhắc giùm em với, là những cái chuyến du lịch mà sẽ xếp hàng sau đó, sau khi mà đại dịch Covid đã qua. So for those who type one just now in the chat, just go all out to make it in Amway business. You can also travel around the world like me. Dạ, và các anh chị ơi, những anh chị nào mà đã gõ trong cái hộp chatbox số 1 á, thì các anh chị hãy làm kinh doanh Amway, và chắc chắn một điều là các anh chị cũng sẽ được đi du lịch giống như cô ấy. And what is even more meaningful, we get to know a lot of new friends because of this business as your team grow bigger and bigger. Yeah. Và một trong những cái điều thú vị trong cái việc làm kinh doanh Amway á, là các anh chị sẽ được gặp gỡ và tiếp xúc rất là nhiều bạn, và mỗi ngày thì các bạn, cái network của mình nó mỗi ngày mỗi lớn. And a lot of people like to say, Amway is not my cup of tea. I'm not interested to build Amway business.
Và một số người đã từng nói với tôi là việc kinh doanh Amway nó không có dễ, a cup of tea là không có dễ. Cho nên là tôi thấy tôi không có thích thú lắm trong cái việc kinh doanh này. Actually, honestly speaking, Amway is also not my cup of tea. I'm not interested with Amway. Và thực ra tôi cũng chia sẻ thành thật luôn với các anh chị là tôi cũng cảm thấy Amway cũng không có dễ. Nó cũng không phải là với tôi là cup of tea luôn. Yeah. I believe nobody built Amway business because they love Amway business at the beginning. Không có ai là tôi tin là không có ai mà đi build xây dựng kinh doanh Amway lúc đầu là bởi vì họ quá yêu Amway. But we love the life and the rewards that Amway can give us. Nhưng mà cái điều mà chúng ta yêu thích đó là cái cuộc sống và cái sự tưởng thưởng của Amway đối với chúng ta. So for example, for myself, what I like most is to be a broadcaster, a news, a TV news presenter. This is what I like the most. Ví dụ như đối với bản thân tôi nha, tôi sẽ rất là thích có một cái chương trình truyền hình sản xuất riêng của mình. But when I realize sometimes when we do things that we like, we do things that we're interested with, it cannot provide us the life that we like. Mà thật ra các anh chị suy cho cùng, các anh chị sẽ thấy là những cái điều mà mình thích trong cuộc sống thì không phải lúc nào mình cũng sẽ gặp được hoặc là cuộc sống sẽ đem đến cho mình. So in 2013, I left TV station and back to be a lawyer. Not because I don't like it, but somehow there are some restrictions and it cannot provide me the life that I want. Yeah. Và vào năm 2015 thì tôi đã từ bỏ cái công việc làm phát thanh viên và quay trở lại làm luật sư. Không phải là bởi vì tôi không thích, nhưng mà nó có một số những cái nguyên tắc mà nó khiến cho tôi không thể nào thực hiện được cái công việc của mình. So after I listened to the Amway business plan, I tell myself I will spend 3 to 5 years to build my passive income here so that I can spend the rest of my life doing things that I like. Yeah. Và khi mà tôi biết đến cái marketing plan của Amway thì tôi nghĩ là ok, tôi sẽ bỏ ra từ 3 đến 5 năm để tập trung vào công việc kinh doanh của Amway, và từ sau đó trở đi tôi có thể sống được một cuộc sống mà tôi mong muốn. So what I plan to do, including after I have a passive income, including to back as a TV host, but no more worries or concern about the salary. Yeah. Và điều đầu tiên khi mà tôi đang có kế hoạch là khi mà tôi đã có được cái khoản thu nhập thụ động rồi, thì cái việc đầu tiên là tôi sẽ quay trở lại cái công việc làm mà sản xuất chương trình truyền hình, và khi đó là tôi sẽ không có còn phải lo lắng hoặc là quan tâm đến những cái chuyện gì xảy ra xung quanh nữa. Maybe some of you might not understand because in Malaysia, when we work in TV station, the salary is actually not really much. Có thể là các anh chị vẫn chưa biết là bởi vì ở đất nước Malaysia khi mà mình làm phát thanh viên trong đài truyền hình đó các anh chị, thì cái salary, cái lương của mình nó không có được thay đổi nhiều. So you see, when I become a newscaster, I do something I like, I didn't get very good pay. But when I as a lawyer, I get good pay, but it was not something I really like. Yeah. Nó có một cái sự trái ngược là khi mà tôi làm phát thanh viên thì tôi thích cái công việc đó lắm, nhưng mà công việc đó nó không có một cái mức lương tốt. Còn ngược lại khi mà tôi trở thành luật sư thì ở luật sư tôi lại có một cái mức lương tốt, nhưng mà đó không phải là một công việc mà tôi yêu thích. So I tell myself I want to be financial free, then I can have time to do things whatever I like without the concern of money. Yeah. Cho nên chính vì vậy mà tôi nói với bản thân tôi là tôi phải có thật sự một cái sự tự do về tài chính để tôi có thể làm bất kỳ một cái điều gì mà tôi mong muốn, mà tôi không cần phải bận tâm đến cái chuyện là nó tốn bao nhiêu tiền hay là nó tốn rất là nhiều tiền. So my second dream come true after I become Diamond. I became Diamond in 2017. Yeah. Và cái giấc mơ thứ hai của tôi đã thành sự thật đó, là tôi đã trở thành Diamond vào năm 2017. And in 2018, my former boss invited me to back as a part-time news presenter. Yeah.
Và vào năm 2018 thì người sếp trước đó của tôi có mời tôi quay trở lại để làm công việc presenter, làm công việc của phát thanh. So I happily accepted. I don't even ask how much is the salary because I don't care. I have enough money from Amway. I just do it as a hobby. Yeah. Và các bạn tin không, tôi lập tức tôi đồng ý ngay lập tức, mà tôi chẳng cần quan tâm đến cái chuyện là khi đó lương của tôi là bao nhiêu cả, là bởi vì khi đó tôi đã có một cái sự tự do tài chính ở Amway rồi, và tôi làm là bởi vì đó là cái sở thích của tôi. So in 2018, I appeared again on TV. Yeah, và các bạn thấy không, năm 2018 tôi đã trở lại ở đài truyền hình, tôi đã xuất hiện trên đài truyền hình. So it's just like reading news as a hobby. Cũng giống như cái chuyện mà đọc tin mỗi ngày là một cái sở thích. So what is hobby? Hobby is something that you like to do, even though it's not making money, or even though you have to spend money for it. This is a hobby. Dạ, và sở thích đối với mấy bạn là gì? Chứ còn với cổ, sở thích có nghĩa là mình làm chỉ vì mình thích thôi, chứ có thể là cái công việc đó nó không có đem đến bất kỳ một cái thu nhập nào cho bản thân mình cả. And after 5 years, when I appeared on TV again, everyone commented that I look younger and prettier than 5 years ago. Và khi mà sau 5 năm khi tôi trở lại trên sóng của truyền hình thì mọi người có bình luận là tôi nhìn có vẻ trẻ hơn và đẹp hơn so với 5 năm trước. And thanks to, I didn't went to South Korea to do any plastic surgery. Thanks to Nutrilite and artistry. Yeah. Và thật ra thì trong 5 năm đó thì tôi không có đi làm bất kỳ một cái phẫu thuật thẩm mỹ gì cả. Tôi chỉ có dùng đơn thuần là Nutrilite và artistry thôi. And after I read back in 2018, I read news for part-time, but I left again after 10 months. Khi mà tôi quay trở lại làm cái công việc phát thanh viên á, thì tôi làm tầm khoảng được 10 tháng, thì sau đó là tôi đã nghỉ. Because for my capability, reading news is too simple. I want to host a TV talk show. Yeah, bởi vì tôi tin là với cái khả năng của tôi á, cái việc mà đọc tin á, nó quá đơn giản so với lại cái khả năng và cái thực lực của tôi. Cái mà tôi mong muốn là sẽ xây dựng hẳn một cái chương trình talk show. However, at that time, there's no available slot for talk show. Yeah. Và tại thời điểm đó thì ở trong đài thì nó không có sẵn một cái slot cho tổ chức, cho sản xuất một cái chương trình talk show. So I just resigned. Vậy thôi đi nghỉ. Vậy thôi đó mà nghỉ việc. Try to think, if I need the money, the reading news salary for my life, I cannot resign even though it's boring. Yeah. Các bạn thử nghĩ nha. Yeah. Các bạn thử nghĩ nha, nếu như thật sự tôi đi làm, tôi thích cái công việc này và đi làm bởi vì những cái đồng lương, thì chắc chắn tôi sẽ không có trong cái suy nghĩ của mình là ok, không làm, không là xin nghỉ việc. Chắc chắn tôi sẽ không có cái sự mạnh dạn đó. See, when you have passive income, you can choose to do things that you really like it, and also choose not to do things which you find no fun. Yeah. Vì vậy một khi bạn đã có một cái thu nhập thụ động thì bạn sẽ có quyết định, bạn sẽ thích làm những công việc mà bạn muốn làm, cũng đồng nghĩa với cái chuyện là bạn cũng sẽ không thích làm những cái công việc mà nó làm cho bạn không có vui. So I want to share a very important lesson with all of you. Amway might not be your cup of tea. Amway is not your dream. It's okay, but Amway can achieve all your dreams. Yeah. Tôi muốn chia sẻ một cái lesson, một cái bài học mà tôi đã đọc được về công việc kinh doanh Amway. Công việc kinh doanh Amway thứ nhất là nó không có dễ, nó không có đơn giản, và cái thứ hai nữa là công việc kinh doanh Amway nó cũng không có vui, nhưng mà được cái công việc kinh doanh Amway nó sẽ giúp cho bạn đạt được những cái mục tiêu và những ước mơ của bạn. So prioritize your time to do what you have to do, so that you can do what you love to do in future. Bây giờ thì chúng ta hãy ưu tiên thời gian để làm những công việc mà bạn phải làm mỗi ngày, để thay vào đó sau này khi mà chúng ta đạt được một cái thành tựu thì chúng ta sẽ có nhiều thời gian hơn để làm những cái công việc mà mình muốn. And can I know how many of you here are ladies? Because not everyone turn on TV.
if you are a lady, can you put lady maybe number Yeah. two Number in 2. chat. Dạ, mấy chị ơi, các chị mình ai là nữ hãy bỏ vào chat box số 2, số 2 giùm Thi. So mostly are gentlemen, is it? Oh, now I saw more. Okay, quite a lot of you are ladies. Yeah, Okay, almost ladies here. most ladies here. Oh, Yeah. because I see the MC is a gentleman. Oh, almost ladies here. Okay. Yes, since all ladies, most ladies here, so this Yes. part I must share because I was thinking whether I want to skip the next part. Since so many ladies here, okay. Although I'm single, but for me, building Amway business, one of the reasons is because I want to prepare for married life. Lúc đầu là cổ định skip, tức là bỏ qua cái chia sẻ này, nhưng mà bởi vì trong room của mình có rất nhiều chị nữ ở đây á, cho nên cổ cũng chia sẻ thẳng cái suy nghĩ của cổ luôn, là một trong những lý do tiếp để mà cổ làm kinh doanh Amway á, là cổ muốn chuẩn bị cho cái cuộc sống hôn nhân của mình. Because I see life as a woman is not easy when you upgrade from girlfriend to wife and to mother. Bởi vì cô nhận ra được một điều là cuộc sống đặc biệt đối với phụ nữ thật sự nó không có đơn giản, nhất là khi mà mình upgrade, mình trở thành từ một cô gái đến trở thành một người vợ và trở thành một người mẹ. Try to look around the ladies and women around us. You can see there are so many working mother giving up the career for the kids. Yeah. Các bạn có thể nhìn thử xung quanh của mình nè, các bạn có thấy là sẽ có rất nhiều những cái người phụ nữ họ đi làm việc và họ sẽ phải từ bỏ cái công việc của mình để quay trở lại cái công việc làm mẹ. And when the kids because they have no more income, they can just rely on the husband salary, and slowly they lost their career opportunities and at the same time lost their confidence. Yeah, và khi mà quay trở lại cái công việc đi làm cái công việc làm mẹ đó, thì tất nhiên là họ sẽ không có việc làm và họ sẽ phụ thuộc hoàn toàn cái tài chính vào người chồng, và từ đó thứ nhất là họ đã không có income rồi, và thứ hai là họ mất luôn cái sự tự tin vốn có trong bản thân họ. So some women, they might, because of afraid losing the income and the confidence, they choose to continue their career and play a role as a working mother. Bởi vì cái nỗi sợ hãi là mình đã mất đi cái sự tự tin và cũng không có thu nhập, cho nên họ chọn cái công việc là một working mom, là trở thành một người công việc làm mẹ. I have a lot of friends. I can see as a working mother, they are struggle between family and career. They have no time for themselves. Tôi có rất nhiều người bạn hiện tại đang ở trong cái trạng thái là working mom, tức là vừa làm mẹ và vừa đi làm á, thì họ bị struggle, họ bị bận bịu mỗi ngày và không có thời gian dành cho bản thân mình. So I realized if a woman can have time and financial freedom through Amway, she can enjoy life as a wife and as a mother better. Yeah. Và tôi nhận ra là nếu như là một cái người phụ nữ mà làm công việc kinh doanh Amway là vừa có tự do về mặt thời gian và tài chính, thì cổ sẽ làm cái công việc làm mẹ và làm vợ nó tốt hơn. Just like I see a lot of successful women in this business, like my upline, Diamond Lee Siad. Yeah. Cũng giống như y chang cái người cụ thể ở đây là upline của cô Ly là Siad. She has a lot of time with the children, but at the same time, he's enjoying over $1 million annual income from Amway. Yeah. Cổ có rất là nhiều thời gian với gia đình, nhưng mà cũng một lúc đó cổ cũng cũng kiếm được rất là nhiều ringgit từ công việc, từ thu nhập của Amway. As a mother, she's earning more than 1 million ringgit, which is about 250,000 USD. 250,000 USD. Yes. Là một người mẹ thì cổ cái thu nhập annual, cái thu nhập thụ động của cổ mỗi năm á, là nó tầm khoảng nếu mà tính ra đô là 250.000 đô mỗi năm. So she has time
to prepare. Wow. Okay, so she has time to prepare healthy breakfast and healthy meal for the children. Yeah, và cô có như cô Won Mi-san, cô có thời gian để mà chuẩn bị các bữa ăn cho gia đình hoặc là nấu những bữa ăn sáng cho con. And she earned more than those working women. Và cái thu nhập của cổ còn cao hơn tất cả những người phụ nữ đang đi làm khác. Yeah. And you see, not only she has time for the children, as mother of 2 children, she also still remember to spend time for her own parent. Yeah. Và cổ không chỉ có thời gian dành cho con của cổ mà cổ còn có thời gian dành cho ba mẹ của mình nữa, tức là ông bà ngoại đó. So you hardly can achieve this kind of balanced life between family and work if not through Amway business. Nếu như thật sự mình không làm cái kinh doanh Amway này thì mình rất là khó để mà có thể cân bằng giữa cái cuộc sống của mình và gia đình. So this is one of the reasons I want to build Amway business. I want to have financial and time freedom. Yeah, đó là lý do vì sao tôi làm kinh doanh Amway, là bởi vì tôi thật sự muốn có tự do về mặt thời gian và tài chính. So if you are a single lady, so I encourage you to go diamond. As a single diamond is really proud. Yeah. Và nếu như là các bạn ở đây còn đang là single thì tôi rất là khuyến khích các bạn mau chóng trở thành diamond, là bởi vì khi mà mình single mà mình còn trở thành diamond nữa thì đó là một cái điều rất là đáng tự hào. And if you already married, it's okay, don't worry. You still can go diamond as soon as possible so that you can become a happy and confident mother. Yeah, và kể cả những cái anh chị đã kết hôn rồi cũng vậy, cũng không sao, mình vẫn có thể trở thành diamond để làm tốt hơn cái vai trò làm mẹ, làm vợ. And if you also wish to realize your dream through Amway, just do it. Nếu như thật sự bạn mong muốn, bạn ước là bạn sẽ thành công trong cái kinh doanh này thì bạn cứ hãy làm. You just need to dare to try. Hãy cứ dám thử. No harm trying. Worst case scenario, just back to square. Nếu mà sorry, I understand what you mean. I just think about the translation. Can you say it again? Okay, or I say like this. Compared to conventional business, you lost money if you stop doing it. But in business, no harm trying. You won't lose anything. Okay, understand. Ý của nói là nếu như mình làm một cái công việc kinh doanh khác, trong cái trường hợp tệ nhất có thể diễn ra thì mình có thể sẽ bị mất hết tiền cũng như là mất hết vốn. Nhưng mà với công việc kinh doanh Amway, giả sử cái trường hợp tệ nhất có thể xảy ra đi thì mình cũng không có bị mất gì hết. You rather try now or else you might regret for life because of never trying. Thà bây giờ mà bạn làm mà bị thất bại, còn hơn là sau này bạn sẽ hối tiếc là bởi vì mình đã không dám thử. Again, I want to emphasize on this. Yes, you might not like Amway, but do you like financial and time freedom? So Amway is a perfect tool for financial and time freedom. Yeah. Và một lần nữa cổ muốn nhấn mạnh là bạn có thể sẽ không thích làm kinh doanh Amway đâu, nhưng mà bạn có thích tự do về tài chính và thời gian hay không? Amway chỉ là một công cụ để đem đến cho bạn sự tự do về thời gian và tài chính. So you don't have to love Amway. You just need to love your dream and the future drive, the future life that you want. Yeah, bạn cũng không cần nhất thiết phải yêu Amway lắm đâu. Bạn chỉ cần yêu cái giấc mơ của bạn và bạn yêu cái mục tiêu cái cuộc sống của bạn là được. And especially after COVID-19, you will realize there's no other business opportunity that could be better than Amway. Yeah. Và có một điều bạn sẽ nhận ra là sau Covid-19 thì chắc chắn là sẽ không có cái việc kinh doanh nào tốt hơn bằng việc kinh doanh Amway cả. But in Amway business, some people are just too impatient. They have no patience. Nhưng mà trong cái giai đoạn đại dịch như thế này thì cũng có một số người họ cũng không có đủ cái sự kiên trì cũng như không có sự kiên nhẫn. So to succeed in Amway business, you need to have the right mindset. Yeah. Và chính vì vậy để thật sự thành công trong kinh doanh Amway thì bạn phải có một cái tư duy đúng. So what kind of right mindset you need to have? First, you need to put in effort to
to build your network. Yeah. Và cái tư duy đúng đó là cái gì? Thứ nhất là phải put effort, là bỏ hết công sức của mình ra để mà có thể xây dựng cái hệ thống network của mình. And Amway is a business. When you do a business, you don't expect the business the first day you open a shop to do your business and you get immediate profit. Yeah. Và Amway cũng như là tất cả các công việc kinh doanh khác, khi mà bạn mở cửa ra, bạn đi làm kinh doanh thì bạn cũng đừng có mong là vừa mở cửa ra cái là chắc chắn là bạn sẽ có thu được lợi nhuận liền. Thì Amway cũng là một công việc kinh doanh như vậy. So at the beginning, you might not see a lot of money because you're still building the network. But I can assure you will get the compounding effects. The money will grow by leaps and bounds. Yeah. Và trong những khoảng thời gian đầu thì chắc chắn là bạn còn đang xây dựng cái network của mình, cho nên là mình sẽ không có được cái thu nhập như mong muốn. Nhưng mà tôi sẽ sure với mấy bạn một điều là chắc chắn sẽ đến một cái thời gian mà nó sẽ được cộng hưởng từ cả hai, tức là vừa cái network của mình và vừa cả thu nhập nó sẽ booming lên cùng một lúc. So now I want to show you the testimony of how my income in Amway has the compounding effect. Yeah. Và đây là một cái testimonial để minh chứng cho cái việc kinh doanh Amway có một cái sự hiệu ứng kép. So this is my first year income in Amway business. It was in 2014, only 7,000 ringgit, or in USD is about less than close to 2,000 USD. Yeah, thì đây là cái thu nhập của cô trong năm đầu tiên của Amway, thì đâu đó một năm nó tầm khoảng 40 triệu cho một năm nha mọi người, một năm nha. It's so little, right? Yeah. The money is yeah, nó hơi khiêm tốn đúng không cả nhà? Nó hơi khiêm tốn. If you were I, will you continue to build a business when you only get 7,000 ringgit or 2,000 USD in the first year? Dạ, vậy vì nếu như là bạn thì bạn có tiếp tục không? Làm cố gắng quá trời mà một năm có tầm khoảng 40 triệu khoảng 2.000 đô à. Especially that time I was a lawyer, I was making good income. So 7,000 ringgit per year is so little for me. Yeah. Và các bạn nhớ là cái tại thời điểm đó là tôi đang là một luật sư nha, và cái mức thu nhập của tôi ở luật sư nó rất là tốt, cho nên với cái mà khoảng 7.000 ringgit đó, tương đương với lại 2.000 đô trong một năm, như vậy là nó quá nhỏ so với lại cái mức thu nhập của tôi tại thời điểm đó. Luckily, I have the right mindset. I know this is a business. It's a network business. It takes time to build my network. Once my network is established, I know I'm going to earn more and more money. That's why I never give up, even though it's so little money at the time. Yeah. Và điều may mắn là tôi nhận ra là mình có một cái tư duy đúng, là cái mà tôi đã nói với các anh chị ngay từ ban đầu. Đây là một cái kinh doanh về hệ thống, và thời gian đầu là cái thời gian để cho mình đi set up cũng như là establish, là duy trì, hình thành cái hệ thống của mình. So luckily I didn't give up. 1 year later, the total income, annual income, become 57,000 ringgit, which is close to 15,000 USD. Yeah. Và năm sau, vì tôi có một cái suy nghĩ đó cho nên tôi đã không có bỏ cuộc, và năm sau cái thu nhập của tôi nó tăng lên, nó tầm khoảng 50.000 đô. Đúng không mọi người? Em dịch 50.000 đô đúng không mọi người? Yeah, yeah. As a lawyer, 57,000 a year is still very little. Yeah. Và một lần nữa, so với công việc làm một cái luật sư giống như tôi thì cái 50.000 đô một năm cũng rất là ít đối với tôi. Again, I didn't give up because I know this is journey towards diamond. The money will grow as long as I build stronger and stronger network. Yeah, và một lần nữa tôi cũng không có bỏ cuộc, và tôi tin là khi mà tôi lên được diamond thì chắc chắn là cái thu nhập này nó sẽ tăng thêm khi mà cái network, cái hệ thống mạng lưới của tôi ngày càng xây dựng, nó càng vững và mạnh hơn qua mỗi năm. But you can notice that even though 57,000 is not a lot, but in 1 year time, it actually grew 8 times from 7,000 to 57,000. Yeah. Which job can give you increment of 8 times income in 1 year time? Yeah, yeah.
Các bạn có thể thấy là mặc dù đó 50.000 đô này với tôi là nó ít, nhưng mà các bạn có thể so sánh được trong một năm, tức là cái năm đầu của mình nó tầm khoảng 200 đô mà năm sau nó tăng lên là 50.000 đô. Thì điều đó có nghĩa là không có bất kỳ một cái công việc kinh doanh nào mà có thể tăng cái mức thu nhập của mình nó lên nhanh chóng như vậy. So luckily, I continue to build the business. So in the third year, my annual income goes to 199,000 ringgit, which is about 50,000 USD. Yeah. Và đây là cái thu nhập của cô sang năm thứ ba, tương đương với 50.000 đô. In the fourth year, this is the year when I became diamond. So it's about 332,000, which is around 80,000 USD. Dạ, và đây là cái thu nhập của cô ở năm thứ tư, là khi mà cổ đã trở thành diamond rồi thì thu nhập đâu đó tầm khoảng 80.000 đô. So to all my TQG sisters and brothers in Vietnam, you see the compounding effect from 7,000 to 300 over 1,000. So you have to know, as long as you put in enough effort, the network will generate many times income for you. Yeah. Và các anh chị trong hệ thống TQG Việt Nam ơi, tôi chỉ muốn nhắn nhủ là cái lúc đầu của tôi nó chỉ có tầm khoảng có 200 đô thôi, nhưng mà sau đó nó đã tới 80.000 đô. Thì đây là một cái minh chứng cho cái hiệu ứng kép, khi mà cái network, cái hệ thống mạng lưới của mình xây dựng ngày càng vững mạnh thì cái thu nhập của mình chắc chắn nó sẽ càng tăng. And of course nowadays the income they are earning actually more than me that time, because now we have core plus. A lot of my ABO first year income, they are many times more than my 7,000 because of the core plus income. Yeah. Và bây giờ khi mà các anh chị tham gia vào Amway thì mình còn được cái hỗ trợ của cái core plus, cho nên chắc chắn là cái thu nhập của các anh chị trong một năm, cái thời gian năm đầu của các anh chị chắc chắn là sẽ hơn tôi tại thời điểm bắt đầu. And and I want to say is, in this business, imagine I just checked on internet, the GDP per capita in Vietnam is about 2,000 USD. So by just becoming a platinum in this business on part-time basis, you are making about 1,005 USD. So I cannot imagine why people not doing the business. Dạ, cổ cũng mới check luôn cái GDP bình quân đầu người của Việt Nam là tầm khoảng 2.000 đô cho một người. Điều này chứng tỏ cái việc là trong khi cái thu nhập platinum của Amway là tầm khoảng 2.000 đô một tháng, thì cổ mới tự đặt ra câu hỏi là cái tiềm năng của Việt Nam nó đang ở cái mức, cái sự phát triển kinh tế của Việt Nam nó đang ở mức tốt như vậy, tại sao mọi người không đi làm kinh doanh Amway nhỉ? And what is more important is the money you earn from Amway is not about the quantity only. It also carry a lot of quality. Và một cái điều nữa mọi người đáng lưu ý là khi mà làm kinh doanh Amway thì nó không phải quan trọng ở số lượng, mà nó sẽ quan trọng ở chất lượng. What I mean by quantity and quality, you might make a lot of money, you have big quantity of money in other business, but they are active income. Cái số lượng và chất lượng này nó với cổ nó ý nghĩa là như thế này: khi mà bạn làm được rất là nhiều tiền ở đây nó định nghĩa là quantity là số lượng á, nhưng mà tất cả những cái nhiều tiền của mình bạn làm ra nó đang là ở thu nhập chủ động, active income. But in Amway business, we are making passive income. Trong khi đó ở Amway là mình làm ra thu nhập thụ động. Once the network is built, you enjoy money even though you are not building it, and even though a lot of business was impacted during COVID, but our passive income still a lot. Và khi mà mình đã xây dựng được một cái network, cái hệ thống mạng lưới nó vững chắc á, thì mình sẽ hoàn toàn được hưởng thụ trên cái network của mình, mặc dù là có Covid xảy ra đi chăng nữa thì nó cũng không hề ảnh hưởng đến cái thu nhập của mình. So in 2020, because of COVID-19, there's lockdown. A lot of business affected, and even employees, some lost their job because of retrenchment. But let's see what happened in our Amway business. Và đến năm 2020 vừa rồi thì các anh chị đã thấy là do ảnh hưởng của đại dịch Covid cho nên là có rất nhiều cái nền kinh doanh
đóng cửa và có rất là nhiều người bị ảnh hưởng. Nhưng mà khi mà nhìn lại công việc kinh doanh Amway thì các anh chị sẽ thấy như thế nào? So in 2017, when I first became Diamond, I have 332,000 ringgit. Yeah. 2020, when the economy is bad, a lot of business impacted. You see how much my income grow. Yeah, và như các anh chị đã thấy là đây là cái năm 2017 là khoảng 80.000 đúng không? Thì đến năm 2020, trong khi mà cả thế giới đang chịu đựng cái đại dịch, thì đây là cái thu nhập thụ động của tôi. So when other people's income become affected, our Amway business still not affected because our business is doing a lot of household product, personal care product, and health product, which are the necessities. Yeah. Và khi mà đại dịch như vậy thì chúng ta sẽ nhận thấy được một điều là mặc dù là nền kinh tế, các business khác đều bị ảnh hưởng, nhưng mà những cái mà sản phẩm của Amway, ví dụ như là sản phẩm chăm sóc nhà cửa, chăm sóc cá nhân, hoặc là về những vitamin, đó là những cái nhu cầu thiết yếu mà người ta sẽ dùng trong xuyên suốt cái mùa dịch. Let me show you. So in 2020, from 2020 to 2021, like many people, we just locked out at home. We just sit in front of computer, a laptop, continue to build our business from home. Và đây là cái hình ảnh mà anh chị sẽ thường thấy là trong suốt cái giai đoạn 2020 đến 2021 là mình chỉ có ở nhà và mình ôm laptop và mình họp và mình làm kinh doanh thôi. So let me show you my business volume. This is my business volume in 2020, my turnover, my business turnover. Yeah, đây là cái business volume, cái giá trị kinh doanh của cô. Doanh thu, các anh chị có thể nhìn thấy không ạ? So my turnover in performance years 20 is about 1.46 million PV. So in Malaysia, 1.46 million PV is equivalent to about 5.8 million ringgit. 5.8 million ringgit. Yes. Yeah. And about 1 million USD. 1 million USD. Thì đây là cái PV của cổ khi mà cổ quy ra US đô, tức là 1,6 triệu PV nó sẽ tương đương với lại 5,8 tỷ ringgit, thì nó sẽ tương đương tầm khoảng 1 tỷ US đô. Oh my god, 1 tỷ This US is đô. only the business from my team, just my team. Yeah, đây là cái business chung nguyên của team cổ. And let's see what happened in performance years 21. When 2021, the COVID pandemic getting worse. Yeah. But my business grew to 2 million PV, which is about 8 million ringgit turnover, equivalent to about 2 million USD. Yeah, và các anh chị thấy là trong năm 20 thì đã có diễn ra ringgit rồi, và trong xuyên suốt cái giai đoạn từ năm 20 đến năm 2021 thì rõ ràng là cái doanh thu của team cổ nó tăng hơn, gần như tăng lên gấp đôi. That means when COVID make a lot of business fail, make a lot of people losing their job, my turnover increased by 40% and my income increased by 50%. That's why I double jump from Diamond to Founders Diamond and Executive Diamond. Yeah, và như mọi người thấy là trong xuyên suốt cái giai đoạn Covid đó thì cái income của cổ nó sẽ tăng 50% và cái doanh thu nó tăng 40%. Đó là lý do tại sao mà cổ có một cái cú nhảy đúp từ Diamond mà lên EDC luôn. And I'm only 7 years in this business. Và thật ra thì cổ chỉ mới có 7 năm kinh nghiệm trong kinh doanh Amway thôi. Only 7 years. This turnover from itself is a lot more than a lot of business outside. Dạ, và cổ chỉ mới có 7 năm trong kinh doanh Amway thôi mà cổ đã có một cái thu nhập như thế này, thì các anh chị hãy tưởng tượng là những cái người mà đã làm kinh doanh trước đó thì cái thu nhập của họ sẽ khủng như thế nào. You might want to know. You want to know how much income I earned this year actually. If you want to know, tap 3 in the chat room. Mấy anh chị có muốn biết được cái thu nhập của cổ là bao nhiêu không? Nếu mà muốn thì mình đánh số 3 trong cái phần chat room dùm đi. I can't show you now because I haven't come to December yet. I only get my annual statement
Normally we get it in April the following year, but I can let you know based on the calculation. Just cost first. I just tell you about plus. It really can make a lot in core plus. Core plus itself, I'm getting 350,000 ringgit. Em không có nghe được nữa mọi người ơi, em không có nghe được nữa. Sorry, your network is low now. Next slide. Hello. Yes. We can hear you well because of internet corruption. Oh, it's my network. Yeah. We don't know where network come from, but it was in the key important. Okay, can you hear me now? Yeah, a little bit, not fluent. Okay. Yeah, okay. The income statement, because it haven't come to December, we will get our full year income statement by April next year. You hear me? I still no. Oh, Sorry mọi người có nghe cô nói rõ không? Em không nghe rõ rồi mọi người. Sorry, we cannot hear your voice because of your... Can you still hear my voice now? Is it okay? Is it okay now? Here? Chắc là cô phải tắt cái camera đúng không Hưng? Hình như phải tắt camera đi thì nó sẽ bớt đúng không Hưng? Đúng rồi chị. Excuse me, so you can stop your video, your camera. Stop your camera and it will be better. Yeah. Yes. Okay. Can you hear better now? Yeah. Better. Okay, all right. I say I cannot tell the total annual income for this year yet because we wait until December, and normally we get the income statement by April the following year. Cổ nói là cổ không có thể nào mà cho mọi người biết được cái thu nhập hiện tại là bởi vì đến tận tháng 12 thì mới hết năm tài chính, không phải năm tài chính mà đến hết năm nay thì cổ mới biết được. But I won't disappoint those who typed 3 just now. I can tell you the core plus itself, the core plus income, core plus bonus itself, I'm getting 350,000 ringgit, which is more than 80,000 USD. 80,000 USD. Nhưng mà cổ sẽ không có làm cho mọi người đánh vào cái khung chat số 3 thất vọng là với mỗi cái chuyện core plus thôi á là nó đã đem về cho cổ tầm khoảng 80.000 đô rồi, dựa trên cái scheme core plus của Amway. And plus the monthly income and the year-end bonus total, based on my calculation, I'm getting more than 700,000 ringgit, which is more close to about 180,000 USD. Nếu mà cộng với core plus, cộng với monthly annual, tức là cộng với thu nhập tháng, cộng với year end bonus, tức là thưởng cuối năm á, thì đâu đó nó gần khoảng 800.000 á mọi người. Oh my god, 800.000 USD. So can you imagine how wonderful this business is when other business is struggling, but now we are enjoying the incomes grow. Mọi người có thể thấy được cái sự vi diệu của cái công việc kinh doanh này rồi ha. So my TQG sister and brothers in Vietnam, I just want to tell you, just believe in the business, believe in the system. As long as you build a strong network, you can enjoy a passive income like me, and you can have peace of mind even during COVID pandemic. Và các anh chị trong hệ thống TQG nghe cổ chia sẻ một lần là nếu mà các anh chị thật sự nghiêm túc với công việc này thì các anh chị phải tin vào cái công việc kinh doanh, tin vào hệ thống
Bởi vì một khi mình đã xây dựng cái hệ thống mạng lưới nó ngày càng vững chắc á, thì mình sẽ được thụ hưởng trên cái thu nhập thụ động mà cái công việc kinh doanh này mang lại, mặc dù là có bị ảnh hưởng bởi có đại dịch hay không đại dịch. And imagine if you want to earn the same passive income from share market investment or property investment, how much you need to invest to get more than 700,000 ringgit or about 80,000 USD a year if you want to earn this money from investment. Dạ, thì các anh chị hãy thử tưởng tượng là giả sử như là các anh chị có đi đầu tư hoặc có làm những cái kinh doanh khác, thì cái việc lợi nhuận nó có đem lại thật sự cho các anh chị được khoảng 800.000 đô một năm hay không? But in Amway, 7 years, I already earned more than 2 million ringgit. But I spent so much little in the business. Yeah. Và trong vòng 7 năm đó, để đạt được cái thu nhập như thế này, thì trong vòng 7 năm đó tôi đã phải rất là cố gắng để đầu tư vào cái mạng lưới của mình. So I would say Amway is the best business because of the lowest or almost zero capital, zero risk, and you get unlimited passive income. Yeah. Và cái điều tuyệt vời trong kinh doanh Amway mà tôi thấy được là cái kinh doanh này rõ ràng là một kinh doanh không vốn, nhưng mà cái thu nhập thụ động đem lại cho các bạn thì lại rất là khủng, không có giới hạn. And a lot of people envy and asking how I make it so fast in Amway business. So I started in 2014, you can see here, 2015 platinum, and in 2016 I actually jumped 4 pins consecutively in 1 year. And 2017, so total 3 years time become diamond. And 7 years become founders diamond and executive diamond. Và có nhiều người hỏi tôi là tại sao trong một cái khoảng thời gian ngắn như vậy mà lại đạt được rất là nhiều cái danh hiệu. Như các bạn có thể thấy là, các anh chị có thể thấy là năm 2014 là cổ bắt đầu kinh doanh Amway, 2015 tức là chỉ sau có 14 tháng, tức là hơn có 1 năm thôi là đã lên Platinum, sau đó là lên Sapphire, và đùng một phát là đến 3 năm sau 2017 là lên Diamond, và bây giờ là ADC. Yes. So some people say I do Amway in rocket speed. Yeah. Có một số người họ bảo cổ là cổ làm công việc kinh doanh Amway giống như là tên lửa vậy đó, cái tốc độ như tên lửa vậy đó. So do you want to know how to do Amway in a rocket speed? If you want to know, type 4 in the chat. Các anh chị có muốn cái tip xong, các anh chị có muốn là vì sao cổ làm kinh doanh Amway nhanh giống như là một cái tên lửa hay không? Nếu các anh chị muốn nghe thì các anh chị bỏ vào số 4. And if you want to know, you have to give me a little bit more time because I see now it's 10:30. It's quite late. So what's the time in Vietnam now? Do we have time difference? Yeah, we have. It's now 9:30 in Vietnam now. Oh, still Yeah, early. it's still earlier than Okay, yours. so we can talk for another 1 hour, is it? Yeah. Yes. Okay, don't worry, I will try to finish in 30 minutes. Dạ. Nếu mà các anh chị muốn nghe thì là cổ sẽ chia sẻ thêm tầm 30 phút nữa. Bên giờ mình thì chỉ mới có 9:30, nhưng mà bên cổ thì cũng đã trễ rồi. So if you want to make it fast in Amway business, you want to be in rocket, first thing you must do is you must set your goal. Yeah. Điều đầu tiên để mà có thể làm được một cái công việc này nó nhanh như một cái tên lửa, việc đầu tiên là phải thiết lập mục tiêu. I don't achieve diamond and executive, not only diamond, all the pin you see just now, I didn't achieve by accidentally. I achieved by setting goal, completing my goal. Yeah. Như các anh chị đã thấy là trong cái quá trình để mà đạt được đến những cái pin, tôi không có phải là đạt được là bởi vì do yếu tố may mắn, mà toàn bộ là đạt được là do bởi vì đã set cái goal, thiết lập cái mục tiêu ban đầu đề ra. And when I set goal, I do goal setting and planning as well, because setting goal itself is only the first step. How to complete the goal, you need to plan. Yeah. Và cái set goal, cái xác lập mục tiêu đó chỉ là một cái bước đầu. Cái bước tiếp theo là phải lên kế hoạch hành động làm sao để đạt được cái mục tiêu đó. And you can see how I plan. I just follow TQG systems, the Eagle program.
to build my team from 100% achiever to core performer to super core and eager. Yeah, và cái cách mà tôi build team là toàn bộ là từ cái cách mà của hệ thống TQG, tức là từ core performer cho đến super core performer cho đến eagle, là làm theo easy đúng các bước giống y chang như cái hệ thống đã dạy. When I first started Amway business, actually I'm not good in selling products. Khi mà ban đầu tôi kinh doanh Amway á, tôi không có giỏi trong cái việc đi bán sản phẩm. So my upline told me, you must build your structure. You must do according to 8 core steps in TQG. Thành ra là cái người upline của cổ có chia sẻ với cổ là cổ phải follow theo đúng những cái process trong cái TQG system. So you learn from the SOMP3, from the book and from the meeting. Yeah, và cái mà mình học hỏi là sẽ qua meeting, rồi qua những cái hội họp với đội nhóm. 8 bước cốt lõi. This business is very fair. Even though I was a newscaster, I was a lawyer, I also start everything from scratch, start from zero. Và đây là một cái công việc kinh doanh hoàn toàn mới. Cái nền kinh doanh này là cái công việc mới, là cho nên cho dù tôi có đã là một luật sư đi chăng nữa thì khi mà bước vào cái công việc kinh doanh này, tôi cũng phải làm những cái bước rất là nhỏ ngay từ đầu. And I just follow to build a structure. After I learn, I start to do STP. When I do STP, I have customer, I have ABOs, and that's from where I have my sales. Và tôi cũng làm những cái công việc ngay từ ban đầu giống như cái hệ thống đã hướng dẫn. Lúc đầu làm STP, từ STP ra đến customer, từ customer ra ABO và sau đó là ra sales, ra doanh thu. So if you want to know how to build a solid structure for this business, you must follow this TQG plan. Just like if you want to build a house, you need to build a strong foundation. Và làm sao mà để mình có thể build được một cái hệ thống vững mạnh như thế này, chỉ bước đơn giản là mình chỉ có việc follow theo cái plan của TQG. Cũng giống như là khi các anh chị xây một cái ngôi nhà thì cái móng, cái nền nó là cái quan trọng đầu tiên để cho cái ngôi nhà nó vững chắc. So if you are very new to the business, you can set the first goal as 100% achiever. And here we already list down what you need to do 1 to 8. By doing these 8 things, definitely can be 100% achiever. Và khi mà các anh chị là một người mới thì khi các anh chị xác lập mục tiêu thì các anh chị sẽ liệt kê ra 8 bước này và mình cứ làm theo đúng 8 bước này thì điều đó có nghĩa là mình đã hoàn thành đạt được 100% những cái mục tiêu mà mình đề ra. And next you go to core performer. Sau đó là mình sẽ chuyển qua đến core performer. So in my team, I also say the same thing. Every month, I recognize those who did 100% achiever and core performer and super core. Và cũng như các anh chị là với cái cách hoạt động trong team bây giờ thì tôi cũng mỗi tháng tôi cũng liệt kê ra những cái người mà trong team đã hoàn thành mục tiêu 100% cũng như là tuyên dương core performer cũng như là super core performer. So now you know I don't have secret weapon to do Amway in rocket speed, and the secret weapon is to follow TQG. Và thật ra thì mình không có bất kỳ một cái vũ khí bí mật gì cả để mà thành công trong Amway trong vòng 7 năm như vậy, và cái vũ khí duy nhất đó chính là làm đúng theo các bước của hệ thống TQG đã đề ra. If just myself, I'm not able to build a strong team in 3 years time to go diamond, but with TQG, I myself lead my people to join the meeting, to learn from TQG. That's how I grew together with my team. Nếu như thật ra là tôi chỉ làm có một mình thôi thì chắc chắn là tôi sẽ không có đạt được những cái thành tựu như bây giờ. Nhưng mà bởi vì có cái hệ thống đã có sẵn của TQG và tôi chỉ việc làm theo những cái hệ thống, những cái system giống như là của TQG, cho nên từ đó tôi đã đạt được những cái danh hiệu nhất định, có thể lead được nguyên cả team. So I realized some people do fast and some people do slow. It's not whether they can or they cannot do, but it's whether they are willing to do or they are not willing to do. Có một số người thì họ làm rất là nhanh, nhưng mà có một số người thì họ làm chậm. Vấn đề ở chỗ không phải là họ làm được hay không làm được, vấn đề ở chỗ là họ có muốn làm hay không. So for example, I always tell my ABOs, I say 8 core step is so simple.
you can just imagine, okay, this part I will talk slightly longer because all the words is written down here, so later you can translate. So basically I want to say, I tell them, I say, imagine if now you want to start to work, your boss tell you, okay, every month you just show your company's profile to 10 people in a month, and you use company owned product, better product, okay? And after you show the business plan, you meet 10 to 20 people every month, and every day come in office, you just listen to MP3, one MP3, and every day just read 20 minutes of book and attend the meetings conducted by your boss. And anything you just ask your boss and communicate with your colleague. Just 8 things to do. Isn't it easy? Imagine if this is your daily work in your office. Isn't it easier, much easier than your work now? Cổ đang chia sẻ về 8 bước cốt lõi, thì ở đây các anh chị cũng đều biết 8 bước cốt lõi là gì rồi ha. Cổ chỉ muốn nói ra thật ra 8 bước cốt lõi này nó vô cùng đơn giản. Nó còn đơn giản hơn ở cái việc là nếu như mà mình đi làm ở công ty thì mình cũng sẽ có những cái bước từng bước như vậy, mà cái ở 8 bước cốt lõi này nó còn đơn giản hơn là cái việc mà các anh chị đi làm ở công ty. That's why even though Amway is our part-time business, we just try to use our full-time mentality to build this business. Chính vì vậy mà Amway á, nó giống như là nhìn thì nó có vẻ là giống như là công việc part-time, nhưng mà thật ra là đó là công việc toàn thời gian, mà cái toàn thời gian ở đây của mình là toàn thời gian về tâm ý á, mentality á, toàn thời gian về trí lực của mình để tập trung cho cái công việc này. So first you need to follow the steps, and secondly you need to do consistently. Đầu tiên là mình sẽ phải làm theo đúng chuẩn tất cả các bước, và cái thứ hai nữa là mình sẽ làm một cách rất là đều đặn, thực hành mỗi ngày. And what's more, Amway is a business. You are your own boss. Can you imagine if you are now running a cafe? Can you choose to open the cafe when you like, not to open when you don't like? Can you do that? If not, same goes to Amway business. You need to do consistently and not sometimes you do it, sometimes you don't do it. Thì các anh chị cứ hình dung là ngoài cái chuyện mà mình theo đúng các bước làm một cách thường xuyên, thì các anh chị hãy nghĩ là làm Amway cũng giống như là mình kinh doanh riêng cái công việc kinh doanh của mình vậy đó. Giống như khi các anh chị mở cái quán cà phê ra thì không phải là thích, thì hôm nay mình vui thì mình mở, ngày hôm sau mình vui thì mình không có mở, mà mình phải mở thường xuyên liên tục thì nó mới đem lại kết quả của mình. Thì cũng giống như y chang như cái công việc của Amway. So now you have to set your goal. Which goal you want to go for this month and for this fiscal year. Once you have your goal, you need to plan, because a goal without a plan is just a wish. You are not able to realize it. Và một lần nữa cô muốn nhấn mạnh là để có thể đạt được thành công thì đầu tiên là các anh chị phải xác lập mục tiêu. Sau khi đã xác lập mục tiêu xong thì mình phải có một cái kế hoạch hành động, làm thực hiện cái mục tiêu đó như thế nào. Nếu như mình không có cái bước thiết lập hành động thì cái goal của mình nó cũng giống như là một cái điều ước mà thôi. I always, after every time, every year, I will set a goal. After I set a goal, I will plan for my action and work, as well as my time and schedule. Và mỗi năm tôi đều set goal, xác lập mục tiêu, và khi mà tôi xác lập mục tiêu xong, bao giờ tôi cũng xác lập luôn cái cách thực hiện nó như thế nào trên một cái thời khóa biểu. And this is my planner. Và đây là planner, những quyển sổ thực hiện kế hoạch của tôi. This planner I started to use since I started Amway business until now. So you see the book is a bit old now. It's still very useful for me. You see, I plan every year I have my goal, what I want to achieve in myself and my team. So I plan every month, what should I do? And every week, what should I do? I plan everything here. So every time I know every step I do is on track to my goal. Và đây là cái cách mà tôi thường hay làm xác lập mục tiêu của mình. Tôi sẽ xác lập mục tiêu năm, xong rồi từ cái mục tiêu năm đó tôi sẽ xác lập mục tiêu từng tháng, từ xác lập mục tiêu từng tháng đó tôi xuống xác lập mục tiêu từng tuần, và cứ như thế. Đồng thời các mình cũng phải tracking, tức là mình phải theo dõi từng bước trong cái việc xác lập mục tiêu của mình nó như thế nào, nó bước tới đâu rồi. And you can see different colors here because different color is for different planning.
Green color is my daily routine things to do. So every time, what time, what I want to do. Red color is the attendance record of my APOs. I will take in a record every function, how many people attending, because I want to know the progress of my team member growing. Blue color is for any meeting minutes, and white color is whenever I have any idea how to grow my team, topic I want to share with them, I will draft on here. And yellow color is to make a record of some of my customers ordering, and here are some important notes. So I do very complete and thorough planning of my work. Cái cách này cũng hay nè các anh chị. Thì để planning cho cái mục tiêu của mình á, cổ chia ra rất là nhiều màu. Ví dụ như cái màu xanh, cái màu xanh green, cái màu green đó, cái màu xanh lá đó là cổ nốt ra những cái công việc hàng ngày, cái routine của cổ, công việc mỗi ngày daily task làm cái gì. Sang đến cái màu đỏ á, cái màu đỏ là cái mà cổ sẽ dành cho ABO function, tức là cổ sẽ muốn record coi là ngày hôm đó cổ tổ chức cái hội họp thì bao nhiêu người tham dự và cái tiến độ của tất cả các thành viên trong team hiện tại đã tới đâu, là cái màu đỏ. Còn cái màu xanh da trời á, xanh blue là dùng cho meeting minute, tức là ghi chép những cái hội họp, nốt lại những cái gì cần. Màu trắng white là để idea, bất kỳ có một cái idea nào sẽ ghi xuống màu trắng bỏ vô và review lại xem coi. Còn cái màu vàng là cái màu cuối cùng là dành cho khách hàng. Ví dụ như khách hàng họ cần những cái sản phẩm gì rồi cổ sẽ note down xuống, cổ học hoặc là cổ chia sẻ, thì cái màu vàng nhìn chung là dành cho khách hàng. Các anh chị ghi note kịp không ạ? Yes. So now I want to show you, for example, how should you plan for your goal. If you say I want to be a platinum, this is only a goal, it's not a plan yet. Ví dụ nha, tôi muốn trở thành một platinum. Ok, đây là một cái mục tiêu nhưng nó không phải là một cái kế hoạch để hành động. So you need to plan. For example, if I want to be platinum in this fiscal year, I want to complete 100 STP in 3 months time. This is preliminary plan only. Rồi từ cái mục tiêu là tôi muốn trở thành một platinum thì mình sẽ có một cái kế hoạch tiếp. Vậy thì làm sao để đạt được cái platinum đó? Vậy thì mình phải hoàn thành 100 cái STP trong vòng 3 tháng. Đây chỉ mới là một cái kế hoạch khởi đầu thôi, chứ cũng chưa gọi hẳn là một cái plan nữa, một cái kế hoạch chuẩn chỉnh nữa. And the comprehensive planning should be in this way. I want to complete 100 STP in 3 months. That means 33 STP every month and 8 STP every week. This is only considered a comprehensive planning. Và chi tiết hơn chút xíu nữa, ví dụ từ tôi muốn hoàn thành 100 cái STP trong vòng 3 tháng, điều đó có nghĩa là tôi phải thực hiện 33 cái STP trong một tháng và 8 cái STP trong một tuần. Thì đến bước này mình tạm thời mình có thể coi đó là gần như là một cái plan hoàn chỉnh chút xíu. So this is an example that I want to show to you how should you plan. But remember, if what I share is different from your teaching of your upline, please always refer to your active upline. Và những cái gì mà cổ share cho các anh chị là một cái ví dụ để cho chỉ rõ cho các anh chị là sự khác nhau giữa cái mục tiêu và cái kế hoạch hành động nó như thế nào và làm sao để mình chi tiết hóa nó. Tuy nhiên thì những cái con số trong đây nó sẽ phụ thuộc vào từng đội nhóm và các anh chị nên kiểm tra lại với lại cái tuyến trên của mình. And now I want to show further how you can plan. For example, if you set a goal to go 100% achiever and 1000 PV call, I normally tell my downline, my ABOs, you need to ask yourself first if you want to become 1000 PV call. So do you know how to STP? If you don't know, you can work with your upline. You can invite people for your upline to STP. Một cái cách set up goal khác nha các anh chị, một cách để cho mình học luôn. Tức là mình sẽ set up, ví dụ cái mục tiêu của mình là làm sao mình sẽ có 100% achiever tương đương với lại 1000 PV call. Đầu tiên là mình sẽ hỏi mình sẽ coi là mình có biết làm một cái STP hay không. Nếu như mình chưa biết làm một cái STP thì mình sẽ phải làm việc với lại upline của mình. Then, have you done your name list? Who are your prospects? Have you prepared the books to read by yourself?
and to give your new ABO. Do you know the core products of Amway? Do you know how to do the demo? You have the PowerPoint. So you have to check whether you have all this done. Dạ, và đây là một số một cái ý để cho mình kiểm tra coi là để cho mình trên cái bước thực hiện mình đạt được cái goal. Ví dụ mình có biết làm SCB chưa, rồi mình đã có liệt kê ra danh sách những cái name list khách hàng mà mình sẽ dự kiến mình gặp chưa, mình đã chuẩn bị một số những cái quyển sách chưa, mình đã hiểu thật sự rõ về những cái sản phẩm key của Amway, cũng như là biết cách làm demo hoặc là biết cách present một cái PowerPoint chưa. Thì đây là một số những cái đầu mục mà mình sẽ liệt kê ra. And also, what is your monthly action plan? What is your weekly action plan? So if you just say, I want to be 1,000 PV call, but you don't have a name list, you don't invite anyone for your upline to STP, and you don't have any demo tools, so your goal is not going to achieve. Và bên cạnh những cái gạch đầu dòng thì mình cũng phải có luôn cái action plan là kế hoạch hành động mỗi tháng, cũng như là kế hoạch hành động mỗi tuần. Ví dụ như là mình muốn mình đạt được 1.000 PV, nhưng mà trong khi đó là mình lại không chuẩn bị, mình chưa có biết được cái demo, cái minh họa cái sản phẩm nó như thế nào, hoặc là những cái công cụ gì để thực hiện cho mình demo đó, thì chắc chắn là cái 1.000 PV này mình sẽ không có thực hiện được, không có đạt được. And not only weekly and monthly, and your daily action plan, especially if you're still building Amway on part-time basis, you need time for your full-time job, for your family. So daily action plan is very important to make sure you allocate time for Amway business as well. Yeah. Và đối với những cái anh chị nào mà hiện tại mình đang làm part-time á, và mình đang làm part-time của Amway mà mình có một cái công việc full-time khác, thì cái daily action plan này nó rất là quan trọng. Nó giống như là cho mình một cái khoảng thời gian mình gạch đầu dòng coi ngày hôm nay mình sẽ dành những cái công việc gì để dành cho cái kinh doanh Amway này. And if you want to set goal to go 21% platinum or founders platinum, you have to do the checklist also. Have you got the super core structure? How many legs? How many legs you leg off to become super core? So which leg you want to strengthen? And how to leverage on TQG events and function? Do you bring people to TQG event and function? This is very important because my upline always tell me the numbers of your ABO in TQG major function will decide how fast you can go diamond. So I check every time. So from day one, I myself, one person attending major function. Until today, I have more than 200 people attending major function. Because I keep checking every major function. I make sure my people in major function, my people in PACE meeting, my people in major function increase from time to time. Ví dụ một cái cách set goal khác mà mình đạt được cái mục tiêu là 21% đi, thì để đạt được cái mục tiêu này mình sẽ cũng có những cái gạch đầu dòng. Ví dụ như là super core hiện tại của mình đang là bao nhiêu, mình đang còn bị thiếu bao nhiêu cái nhánh, rồi những cái nhánh nào mà mình cần phải bổ trợ để cho nó mạnh hơn, và đặc biệt là làm sao để mình có thể tận dụng những cái event chính, những cái sự kiện chính của TQG, ví dụ như là base meeting hoặc là major, bởi vì cái này rất là quan trọng. Theo như chia sẻ của cô Ly á, cô nói là cái việc mà mình có nhanh hay không, đạt được cái mục tiêu hay không, nó sẽ tùy thuộc vào cái số lượng người mình mời tới những cái buổi tham gia của TQG event major function hoặc là base function. Tại vì cứ số lượng người mà mỗi ngày nó càng tăng, càng đông lên, thì điều đó cái goal 21% của mình nó sẽ càng ngày nó càng tới gần. Of course, don't get me wrong. I didn't mean that you cannot go 21% if you don't have super core. What I mean is, if you want to go 21%, so you must work to build up the super core along the journey. You see, along the journey to build super core, you will be 21% as well. Ý của cổ không muốn mọi người hiểu lầm ở cái chỗ là để ý này dịch sao ta. Ví dụ như cái goal của mình đang là 21%, thì không điều đó có nghĩa là mình chỉ có mỗi build super core hay không, mà cái super core và cái công việc của mình sẽ có rất nhiều những super core để mà build along trong, tức là trong cái giai đoạn mà mình reach cái mục tiêu là 21%, thì trong cái hành trình đó nó luôn luôn có build cái super core trong đó nha mọi người. Mọi người hiểu ý em không mọi người?
Dịch đến đây em bị lag rồi. And to be super call, whether my downline has done 1,000 PV call, how can you have a downline to be 1,000 PV call? So what is your monthly plan, weekly plan, and daily plan to make yourself 1,000 PV call and to create duplicate all 1,000 PV call performer in your team? Dạ. Thì bên cạnh một số những cái action plan, tức là cái kế hoạch hành động mỗi tháng, mỗi tuần và mỗi ngày, thì các anh chị sẽ chú ý là trong cái downline ABO của mình, các anh chị sẽ khoanh vùng coi những cái ABO nào sẵn sàng để có thể trở thành 1.000 PV call, và làm sao mình có thể giúp được cái người ABO đó họ đạt được cái mục tiêu này. Thì đó là cái điểm chú ý trong cái việc set goal 21%. And if your goal is to go Emerald and Diamond, again, you don't just shout that you have the goal. You must check and plan for it. If you want to go Emerald, how many leg you are still lack of? You know you need 3 platinum to go Emerald. How many leg you have now? And if you want to go Diamond, you need 6 platinum. So how many leg you are still lack of? So when you check on this, you will know which leg you need to strengthen, and how you bring people to TQG function. If you want to be Diamond this fiscal year, do you have 6 legs of ABO attending function? Do you have enough people doing 1,000 PV call? And how you can help them? Again, monthly, weekly, and daily action plan. Và cũng tương tự cho cái công việc thiết lập mục tiêu lên Emerald và Diamond, nó cũng sẽ lặp lại những cái công việc, những cái checklist đầu mục như vậy, là mình đang thiếu cái nhánh, hiện tại mình đang có bao nhiêu nhánh và mình đang thiếu bao nhiêu nhánh, và những cái nhánh nào mình sẽ cần phải hỗ trợ để cho cái nhánh đó đạt được mục tiêu. So the simplest way is you always look back at 8 core steps. It's a very good checklist. You check on yourself first, whether I have done everything, every day, every week, every month. Did I do 8 core steps? This is the most basic checklist you can do. Một trong những cái tips mà cô chỉ cho mình, một trong những cái bước cơ bản là luôn luôn nhìn lại cái 8 bước cốt lõi, nhìn lại cái bản thân của mình xem coi là những cái bước này mình đã thực hiện chưa, phải luôn luôn kiểm tra những cái bước cốt lõi mỗi ngày, đối chiếu với lại những cái bước cốt lõi mỗi ngày. So this is after you make sure yourself do 8 core steps, then only you can check whether your ABO do it. So everything starts from yourself. Và sau khi mình kiểm tra đối chiếu những cái bước cốt lõi này đối với bản thân mình rồi, thì mình sẽ bắt đầu mình sát sao với lại những cái ABO của mình. Nhưng trước hết bản thân mình phải làm gương trước đã. So when you are a leader, you lead by example. Và khi mà các anh chị đã trở thành leader, một cái người lãnh đạo, thì các anh chị chính là lead an example, tức là giống như làm gương. Các anh chị nói tóm lại là mình sẽ làm gương cho những cái tuyến dưới của mình họ học hỏi. So the reason why my ABO listen to me is because whatever I ask them to do, I myself do it first. So I lead by example. That's why my ABO believe in me and they follow me. So same goes to you. If you want to be a leader, you must lead yourself first before you lead other people. Đó là lý do vì sao mà các ABO của cổ rất là tin cổ, là bởi vì trong tất cả mọi các bước basic nhất, cổ bao giờ cũng là người làm gương. Cho nên chính vì vậy khi mà mình muốn lãnh đạo ai hoặc mình muốn làm gương ai, thì bản thân mình phải là cái người lãnh đạo bản thân mình trước. So again, this is my suggestion to you. So what I normally do with my ABOs, if it's different from your upline to what your upline told you, please always refer to your active upline, your active diamond, because they know you the best. Đây chỉ là những cái bước gợi ý, của cổ thôi. Còn nếu mà mọi người có muốn sát sao kỹ hơn á, thì mọi người nên kiểm tra với lại cái upline của mình, là bởi vì chỉ có upline và mình sẽ hiểu rõ hơn là mình điểm mạnh, mình làm tốt nhất ở những điểm gì. So you see, some people, they achieve their goal every year, but some people, they set the same goal every year, but they didn't achieve every year. So they set the same goal every year. Đây là hai cái kiểu người khác nhau.
cái kiểu người là luôn luôn đạt được những cái mục tiêu của mình vào mỗi năm, nhưng chỉ có một loại kiểu người khác là luôn luôn thiết lập mục tiêu của mình mỗi năm chứ không có đạt được. When I first started Amway business, some of them they joined and built Amway business before me. After I become diamond, they are not diamond yet. And now I'm executive diamond, they are still not diamond yet. My goal changed every year and I upgrade and upgrade every year. But they are still shouting the same goal, go diamond. But until now, they have not gone diamond. Why? Yeah. Ví dụ như cổ lấy ví dụ cổ đây là một ví dụ nha. Có một số người đã tham gia Amway cùng với cổ, nhưng mà đến khi mà cổ đã đạt được Diamond thì những cái người vô cùng thời với cổ vẫn chưa phải là Diamond, hoặc là khi mà đã cổ lên EDC rồi thì những cái người đó vẫn chưa là Diamond, mặc dù mỗi năm họ đều set goal cho họ là Diamond. Vậy thì lý do là ở đâu? Yeah. So some people say you are only 7 years in the business. I'm longer than you, but why I haven't make it to diamond? I told them, yes, you might join Amway and start Amway earlier than me, but I might do more than you. Có nhiều họ nói với cổ là cổ chỉ mới có làm Amway trong vòng có 7 năm thôi, trong khi đó là người ta đã tham gia vào Amway lâu hơn cổ, nhưng mà tại sao cổ có thể đạt được những danh hiệu đến EDC như vậy? Cổ nói đúng rồi, mặc dù là cổ làm chỉ mới có 7 năm nhưng mà cái việc cổ làm nhiều hơn họ làm trong suốt thời gian họ làm Amway. So for me, I believe which day you really start Amway business is not the day you join, but it's the day you set a goal and you plan and work it out. Yeah. Cổ muốn chia sẻ là cái ngày mà mình quyết định mình làm Amway á, nó không phải là cái ngày mà mình quyết định làm Amway, mà nó chính là cái ngày mà mình đã bắt đầu mình set up mục tiêu, mình thiết lập mục tiêu và mình sẽ thực hiện hành động cái mục tiêu đó. So I can become a diamond in 3 years, not because I was a lawyer, not because I was a newscaster, but I do 8 step consistently and more often than many people. Yeah. Cái việc thành công dẫn đến thành công của cổ như bây giờ không phải là bởi vì cổ là một luật sư trước đó, mà bởi vì cổ thực hiện những cái bước cơ bản, các bước cốt lõi mỗi ngày và thường xuyên và đều đặn để mà dẫn đến cái thành công như bây giờ, và cổ làm nhiều hơn mọi người. So I always do a simple calculation to show them. I say, let's say I'm in the business 3 years, I become diamond. You are 5 years, but are you sure you do more than me? I always do a simple calculation. I will show the calculation later. Yeah. Bình thường thì cổ sẽ làm một cái bài tính toán là ví dụ như 3 năm là cổ đã diamond, trong khi đó là những người khác phải 5 năm. Thì thường là cổ sẽ chia sẻ một cái bài tính. Yeah. We could like to see your calculator. Yeah, I see. Let's say 3 years. If I follow TQG, 1 week I spend at least minimum, at least 10 hours in the business. 1 year, 52 weeks times 10. I spend 520 hours times 3. I spend 1,560. Sorry, I should have written this down. Not easy for you to translate, huh? Yes. Okay, one by one. Yes. If you do Amway 3 years, Yeah. 5 years, I'm 3 years. Yeah. Okay, nếu như các bạn bây giờ mình sẽ làm một cái bài tính nha các anh chị. Các anh chị phụ em tính luôn. Giả sử như mình làm Amway 3 năm. Ok, 3 năm. Yes, 3 years. But the time I spend in Amway for 3 years might more than the time you spend in Amway for 5 years. Cái tổng thời gian mà cổ dành cho Amway trong 3 năm nó nhiều hơn tổng thời gian của Amway trong 5 năm. Let's say 1 week I spend at least 10 hours in the business. 1 year is 520 hours. Rồi, 520 hours. Rồi, bây giờ giả sử nha, một tuần cổ sẽ bỏ ra khoảng 10 giờ làm việc. Như vậy trong một năm tổng thời gian cổ dành ra là 520 giờ làm việc. So if 1 year I spend 520 hours times 3 years is 1,560 hours. 1,560 hours. Rồi, từ 520 giờ này mình nhân lên cho 3 năm thì tổng cộng cổ đã
làm việc trong khoảng thời gian là 1.560 giờ. And for some people who are not doing the business consistently, even though 5 years, maybe 1 year they just spend 50 hours in the business. Và nếu như so với một người làm 5 năm thì biết đâu chỉ có trong vòng 1 năm đó họ chỉ có spend khoảng tầm 50 giờ. So 5 years, they only spend 250 hours. 250 hours. Và trong vòng 5 năm đó thì họ chỉ có spend khoảng 250 hours, khoảng 250 giờ. So the reason I can make it in 3 years is because I actually spent about 1,560 hours, but you only spend 250 hours in 5 years. Yeah. So very fair that I go diamond first. Yeah. Đó, mọi người hiểu không? Đấy là so với một người làm 5 năm mà họ chỉ có dành tầm khoảng 2.250 giờ trong 5 năm, trong khi đó 3 năm mà cổ đã phải bỏ ra là 1.560 giờ thì chắc chắn là cái việc cổ đi nhanh hơn là chuyện bình thường. So it's very fair in the business. The more time you spend, the more reward you can get, and the faster you can move up. Thì đó là một cái sự thật, ở trong không khi mình làm kinh doanh, thì khi mà thời gian mình dành cho cái công việc này nhiều hơn thì chắc chắn là cái sự thăng tiến cũng như là cái đạt được mục tiêu của mình nó sẽ sớm hơn. So the secret of my rocket speed on top of other than the TQG formula is the consistency. Và cổ nhắc đi nhắc lại một lần nữa cái tips, cái công thức để thành công trong TQG system, đó là consistently, tức là cái sự liên tục, sự liên tục continuous trong cái công việc của mình. So what you do consistently is more important than what you do once in a while. Cái việc mà mình làm mỗi ngày, mình làm thường xuyên, nó sẽ quan trọng và nó sẽ hiệu quả hơn nhiều là mình làm một việc mà nó wow. The theory is same. If you are running your own business, you run a cafe, you need to open the cafe consistently every day. And you off on Sunday, you off on Sunday. You cannot open when you like it. You don't open when you like it. Same goes to Amway business. You need to build it consistently. Nó cũng giống như là cái nguyên lý khi mà mình hoạt động kinh doanh trong bất kỳ một cái lĩnh vực nào cũng vậy. Kiểu như cái ví dụ hồi nãy của cổ là mở quán cà phê đi. Cái việc mở quán cà phê nó cũng phải mở thường xuyên cả thứ Bảy và Chủ nhật luôn, chứ không có phải thích mở rồi không thích là mở, không thích thì đóng. That's why you need to have a businessman mindset, and you need to know you're your own boss. Và đó chính là cái sự đòi hỏi của mình khi mà mình làm kinh doanh, mình cần phải có một cái sự suy nghĩ của một người làm chủ, một cái đầu óc, một cái mindset về kinh doanh. So which type are you? Now you can check yourself. You are the one who achieving goal every year, or you're the one who set the same goal every year. Rồi bây giờ mọi người sẽ tự chọn mình là ai trong hai nhóm người này, đạt được mục tiêu mỗi năm hay là set mục tiêu mỗi năm. So the secret is you must set your goal and plan your work. But goal setting and plan your work, they are just important and to ensure your efficiency. What makes you succeed are your dream, your mindset and your action. Cái việc mà thiết lập mục tiêu hoặc là lên kế hoạch hành động nó quan trọng, nhưng mà nó chỉ quan trọng trong cái việc đo lường cái sự hiệu quả của mình. Một trong những cái thứ mà để làm mình trở nên thành công hơn á, mà mình khát khao hơn, đó chính là giấc mơ, tư duy và hành động. You need to know your dream, why you want to build a business. So just now I share with you what I gained from Amway business. That's the reason I want to build Amway business. That's my dream. You also need to find your dream. Only if you know why you want to build the business, then only you are willing to do it. Thì là mỗi người ở đây ai cũng có một cái giấc mơ. Bản thân của cổ cũng đã share cái lý do vì sao mà cổ làm Amway business là bởi vì xuất phát từ cái giấc mơ đi du lịch của cổ. Thì ở đây mỗi người của mình cũng nhìn lại cho mình một cái giấc mơ của mình để có thể mình làm cái công việc này đem đến để hoàn thành hiện thực hóa cái giấc mơ của mình. So after you have your dream, you know why you start Amway business. You need to learn in the environment to have the right mindset. Và sau khi bạn đã xác định được giấc mơ và biết là tại sao lý do mình làm Amway, thì thứ hai nữa là thay đổi tư duy.
And the right mindset, first thing is, you are your own boss. This is your business. You need to do it consistently. Yeah. Và cái right mindset, cái tư duy đúng ở đây có nghĩa là mình làm chủ cái kinh doanh này và cái kinh doanh này cần phải được hoạt động liên tục. And as the boss, you take the initiative to join the meeting, to do STP on your own initiative and not because your upline asking you to join the meeting or do STP. Because you're boss now. Yeah. Và cái việc, và một lần nữa, làm chủ ở đây có nghĩa là bản thân mình khi mà lãnh đạo này mình cũng sẽ làm gương và mình sẽ làm tất cả những cái công việc gì mà mình muốn downline của mình hoặc là ABO của mình làm giống như mình, là mình phải làm gương trước. And one more thing like important for the mindset, it's a part-time business, but you need to do it on full-time mentality, because ultimately your part-time MA business will give you much more wonderful life than your full-time job or business. Yeah. Một cái ý nữa trong tư duy có nghĩa là khi mà mình làm cái công việc kinh doanh Amway ở phương diện part time, tức là bán thời gian ở trong cái ngữ cảnh physical á, nhưng mà cái tâm trí của mình, cái cách làm của mình nó phải hoàn toàn là full time, thì các bạn sẽ thấy được là cái kết quả của part time này nó sẽ đem lại cho mình một cái kết quả rất là tốt hơn so với công việc full time thực tế của mình. So isn't it worth it if you build with a full-time mentality, and in 5 years time you can make it to earn 5,000 USD per month as a diamond? Isn't it worth it? Yeah. Và khi mà mình tập trung công việc như vậy, và khi mình lên Diamond và có thể kiếm được một cái thu nhập giống như cổ thì rõ ràng là nó có đáng giá không ạ? So when you know what your dream is, hold your dream, and with the right mindset in TQG environment, the last but not least is your action. Yeah. These Khi mà core steps. Yes. Và khi mà mình đã có giấc mơ, ok, mình giữ lại cái giấc mơ đó của mình đã set up được một cái tư duy đúng, và cái điều cuối cùng của mình đó chính là hành động. So with that, it's about the end of my sharing. I hope my sharing will inspire you to go further in Amway business, and hopefully when I come to Vietnam one day, I hope some of you can tell me, because of your sharing on 5th of October, I set a goal and now I achieved my goal. Hopefully I can hear from all of you one day in person when I'm in Vietnam. Dạ, cổ rất hy vọng là khi mà hết dịch xong rồi mình sẽ có dịp gặp lại mọi người tại Việt Nam, thì cổ rất là mong muốn là các anh chị ngày hôm nay tầm khoảng ngày 5 tháng 10 đã nghe cổ chia sẻ về goal setting, về giấc mơ, thì khi mà có dịp gặp lại cổ thì sẽ chia sẻ cho cổ nghe được những cái thành tựu, những cái achievement, những cái thành tựu của mình khi mà đã học được những cái mà cổ chia sẻ ngày hôm nay. And I really salute all of you, your learning attitude today. It's not easy to listen to a sharing in bilingual. It actually takes longer time. I can see many of you still with us, very patiently learning. So I know to make it in the business. So since you want it, just do it. Don't give up until you achieve it. Yeah. Thì cổ cũng rất là lấy làm cảm kích khi mà hiện tại đã trễ rồi nhưng mà mọi người vẫn còn ngồi đây để mà học hỏi, ghi chép. Cho nên là cổ chỉ muốn nhắn nhủ là khi mà mình đã có giấc mơ, mình đã có mục tiêu thì mình chỉ việc làm thôi, làm cho đến khi nào được thì thôi, đến khi nào đạt được thì thôi, chứ đừng có từ bỏ. And remember, you deserve an extraordinary life for you and your family. Yeah, và bạn nhớ là cái công việc kinh doanh Amway này nó cũng sẽ đem lại cho mình một cái cuộc sống khác thường hơn. Nó dành cho bản thân mình, là dành cho gia đình mình luôn. And with that, I end my sharing. I wish all of you the best, and I wish to see many of you in our TQG Diamond Club by 2025 or even earlier. Và cuối cùng là cổ chúc cho mọi người thật là nhiều sức khỏe và sẽ mong muốn gặp lại mọi người ở sự kiện TQG năm 2025. So with that, thank you once again. Thanks for TQG Vietnam's invitation, and thank you to Diamond Dao's coordination to make this thing happen. And
It's my honor to share with you and to have a revision on my story. So I will move higher and higher. Và Go to cô all. cũng và cô cũng muốn cảm ơn anh chị Đào và anh Vũ Diamond của TQG Việt Nam đã mời cổ sharing cái buổi ngày hôm nay, và chúc cho mọi người TQG, các anh chị trong TQG Việt Nam sẽ thành công. Mình sẽ gặp nhau sớm. Alright, that's all. Thank you very much. Thank you very much. Quá tuyệt vời các anh chị ơi. Các anh chị mình hãy thả những icon và những cái lời cảm ơn vào trong hộp chat box được không ạ? Để chúng ta thể hiện cái sự biết ơn với cái phần chia sẻ đặc biệt của buổi tối ngày hôm nay, phần chia sẻ của EDC của chúng ta. Thank you very much, our EDC Lee Siad Huey, for a wonderful presentation tonight. It's really inspired us tonight.